Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 68, dưới một kích toàn lực, Thạch Hạo đã dùng chiến kích phá tan đi hư ảnh của Vũ Thần, sau đó lập tức lấy mạng của Vũ Vương. Và sau khi trở về hoàng cung, trước nguy cơ đám người của Ba Giáo lại tấn công một lần nữa, Thạch Hạo đã ngay lập tức tu sửa trận pháp bảo vệ. Thế nhưng, khi trận pháp chưa kịp tu sửa xong thì đám người của Ba Giáo đã tới. Trong tình thế vây công của địch nhân, tất cả mọi người đã cùng nhau hợp sức để giúp đỡ Thạch Hạo. Một lần nữa, Thạch Hạo lại liều mình xông lên, đối diện với đòn công kích kia, vì để bảo vệ trận pháp, Thạch Hạo đã liều mạng lấy thân mình ra chống đỡ. Ở phía dưới, trong tình thế nguy cấp, toàn bộ mọi người đều dùng hết thân mình ra giúp sức cho Thạch Hạo. Ở giữa không trung, khi đòn công kích tới nơi, cũng là lúc từ trên người Thạch Hạo, một đôi cánh tỏa ra ánh sáng vàng xuất hiện, đỡ lại toàn bộ công kích. Và rồi sau đó, khi vết thương hoàn toàn bình phục, cộng thêm sự giúp đỡ của tộc nhân, ở giữa không trung, lấy Thạch Hạo làm trung tâm, một con thiên long khổng lồ xuất hiện, quấn quanh cơ thể của anh ấy. Ngay sau đó, từ trên người Thạch Hạo, phủ văn sáng lên, một tầng phòng ngự xuất hiện, đã nhanh chóng hóa giải đi đòn công kích từ phía Ba Giáo. Thế nhưng, chiến đấu chưa có kết thúc. Lần này, sau khi đại chiến một hồi mà không có lợi thế trước Thạch Hạo, người của Ngưng Kim Môn tức giận. Từ trên người hắn ta phủ văn sáng lên, ngay sau đó, một hư ảnh khổng lồ tỏa ra hơi thở mãnh liệt đã xuất hiện, sau đó phóng thẳng đòn công kích tới người Thạch Hạo. Lúc này, sau khi đỡ lại đòn công kích kia, Thạch Hạo cũng tiến hành phản công. Từ trên người anh ấy, 4 thanh kiếm tỏa ra ánh vàng rực rỡ xuất hiện bao quanh cơ thể mình. Ngay sau đó, khi đã hấp thu đủ long khí, 4 thanh kiếm kết hợp cùng với tứ kích của Chu Tước đã lập tức phóng tới người của tu sĩ Ba Giáo. Có thể nói, đại chiến diễn ra hết sức ác liệt, và cuối cùng, ở trong trận pháp, dưới sự mạnh mẽ của mình, Thạch Hạo đã chiến thắng tất cả. Cầm chiến kích trên tay, chết thẳng tới cổ của nam tử bên phía Bất Lão Sơn, Thạch Hạo tức giận, lập tức hỏi hắn nguyên do tới đây. Ở phía bên kia, tuy lúc này có chút hoảng sợ, thế nhưng cuối cùng, vị nam tử kia cũng nói ra việc mình tới đây là do chuyện liên quan tới cha mẹ của Thạch Hạo. Từ cuối cùng, sau khi hỏi chuyện xong, Thạch Hạo cũng tha mạng cho tên kia và để hắn rời đi. Còn Thạch Hạo, sau khi một lần nữa quét sạch Ba Giáo, chiến tích mà anh ấy để lại thì khiến người khác phải khiếp sợ. Từ trên không trung, thân thể chậm rãi rơi xuống mặt đất, Thạch Hạo nhìn chăm chú về phía hai vị hoàng tử và công chúa của Thạch Quốc. Ở phía bên kia, sau khi trợ giúp Thạch Hạo đánh tan tu sĩ Ba Giáo, lúc này hai vị hoàng tử và công chúa kia đã hoàn toàn bị thuần phục. Ngay sau đó, Thập Lục công chúa cũng đem 4 thanh chiến kiếm khi nãy dâng lên cho Thạch Hạo. Và sau khi nhận lấy nó, Thạch Hạo cũng trở về hoàng cung và tiến hành tu luyện. Khi tu luyện xong, lấy ra thế giới hộp báu, Thạch Hạo cũng để Nguyệt Thiền ra ngoài. Sau đó, nói nhẹ một tiếng, Thạch Hạo lập tức sai nàng đi pha trà. Lúc này, khi tu vi đã bị phong bế, đáp ứng theo lời Thạch Hạo, từ trên tay Nguyệt Thiền, một bàn hoa quả cùng rượu ngon đã lập tức dâng lên. Khi đã có rượu ngon cùng cảnh đẹp, Thạch Hạo cũng ngồi xuống và từ từ thưởng thức mỹ vị của nhân gian. Còn Nguyệt Thiền tiên tử, lúc này nàng vô cùng yểu điệu và nhẹ nhàng, đem theo đó là một chút thoáng ngượng ngùng. Thế nhưng, đang trong lúc Thạch Hạo đang thoải mái nghỉ ngơi, thì lúc này Thiên Hổ tiên tử cũng tới. Ngay lập tức, thân thể của nàng áp sát người của Thạch Hạo, sau đó thì thầm: "Ta nghe nói, người đã bắt được nha đầu Nguyệt Thiền rồi, sao không gọi ra gặp mặt chứ?" Đáp lại nàng, Thạch Hạo vẫn bác bỏ chuyện đó. Thế nhưng cuối cùng, dưới giọng nói nhẹ nhàng và yểu điệu của Thiên Hồ tiên tử, Thạch Hạo vẫn bị dụ dỗ. Ngay sau đó, hắn ta cũng cầm thế giới hộp báu ra và mau chóng thả Nguyệt Thiền ra ngoài. Lúc này, khi trở ra, Nguyệt Thiền không còn bộ dáng thanh cao như trước, thay vào đó, nàng lại vô cùng yểu điệu và không ngừng bị Thiên Hồ tiên tử trân trọng. Cuối cùng, sau khi trò chuyện tếu tán một hồi, Thiên Hổ cũng nói cho Thạch Hạo biết một chuyện, đó chính là việc liên quan tới thần tàng chí tôn. Lần này, nàng tới đây chính là muốn cùng với Thạch Hạo đi tới đó, và đáp lại Thiên Hổ, Thạch Hạo chỉ nói mình cần thêm thời gian để suy nghĩ. Tới cuối cùng, hai người bàn chuyện một hồi, sau đó Thiên Hổ tiên tử cũng rời đi. Lúc này, ở trong một căn phòng nho nhỏ, màn đêm mập mờ, Nguyệt Thiền đang ngả người trên một chiếc giường nhỏ. Kéo nàng dậy và ôm vào trong lòng, trong khoảnh khắc hai người ở gần sát nhau, ánh mắt của Thạch Hạo cùng Nguyệt Thiền lúc này trở nên nhẹ nhàng và vô cùng quyến rũ. Gần sát đối phương, Thạch Hạo khẽ kéo Nguyệt Thiền về phía mình và đặt lên đôi môi đỏ mọng kia một nụ hôn. Tới đây thì hết tập 69 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.